Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay chúng ta tiếp tục cái series game The Witcher 3 các bạn ha. Video lần này thì nội dung video lần này chúng ta sẽ cùng nhau đi đến Nam Tước đẫm máu để tìm thông tin về Ciri. Thì mình cũng được biết là thông tin của chàng gián điệp của ông vua Emhyr cho biết là Ciri đã từng đến chỗ của ông Nam Tước đẫm máu này. Thì video hôm trước thì chúng ta đã đi đến cái tàn tích của người ép để tìm thông tin của Ciri, nhưng mà khi tới đó thì cũng không có gì các bạn, không tìm được gì, chỉ biết được là Ciri đã có đụng độ với một phù thủy nào đó ở trong cái đầm lầy của Perch. Thì đáng lẽ là nhiệm vụ tiếp theo chúng ta sẽ tới đó, nhưng mà bây giờ mình sẽ đi tới chỗ của ông Nam Tước đẫm máu trước ha các bạn ha. Rồi chúng ta bắt đầu vô ha. Để coi ông ở đâu ha. Ông ở đây các bạn, vậy mình phải đi, mình cố gắng mình đi tới cái đây, đi tới cái điểm di chuyển nhanh. Rod. Run, Roach. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi di chuyển đến nhà của Nam Tước đẫm máu Robert. Đây giống như một cái thành này các bạn ơi. Come on. Quite the work my man's got, eh? Not half bad. Brought him a bucket of peelings yesterday, the feast we had. He's not scared. Sir, we were up our noses in frights and horrors, imps, samovillas, mammons, flying drakes, pikes, and bats. Nơi đây giống như một cái thị trấn các bạn. Thì cái ông Nam Tước đẫm máu này á, ổng đã có cái tiểu sử của ổng ngày xưa, ổng là một kiểu như một vị lãnh chúa ở cái vùng đất này các bạn. Một cái cáo thị Tamara Stranger, con gái của Nam Tước đẫm máu, tình nghi bị bắt cóc, phần thưởng khổng lồ cho bất cứ ai tìm thấy cô ấy hoặc đưa cô ấy về. Thì ông Nam Tước đẫm máu này ngày xưa ông là một vị lãnh chúa ở vùng đất này. Sau khi mà quân Nilfgaard chiếm đóng chiến tranh á, đến đây, và do là quản lý nhiều vùng đất quá thì vua Nilfgaard, vua Emhyr mới quyết định là cho ông này quản lý cái vùng đất này các bạn. Thì để cho cái việc đó, để việc quản lý của ông được khỏe hơn, kiểu như là dùng người ở đây để trị người ở đây ấy, thì ông cũng gọi là ông cũng chấp nhận, ông cũng chấp nhận để ông giữ được cái sự sống, chứ nếu không là vua Emhyr sẽ xử ông luôn sao. A witcher. Want to talk to him? Yeah. And I want to plow the lovely Queen Cyril. Seen this Thằng man mập này vớ vẩn gì. in at the crossroads. You was there not so long ago. Thought you were supposed to go your separate way, nice and all. It led me here. Gotta talk to the Baron. Oh, aye? What about? Something important. His ears only. Fine. Lodrin, let him in.
If he makes any trouble, well, we outnumber him. Open the gate. Sergeants! Ardle! Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Mình Guard called you a sergeant. You a Temerian soldier? Not your concern, mate. Deserter. có một con thú hay ma quỷ gì đó rất nguy hiểm đang gây ra rắc rối không ngừng cho ngôi làng Hornerton của chúng tôi. Nhiệm vụ với quái vật. Nhiệm vụ với quái vật luôn. Temerian army don't exist no more. So what are you all doing here? Had a choice after the Black Ones smashed us. Let it lie and try to lead normal lives, or continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part. Which... Boy, where the fuck are you going? Wouldn't mind a look at your... Cũng đâu có gì nhiều đâu. So long. Get out of my sight. Chạy nhanh được không? I'll tell you where the loot's at. Your mate split the loot between them long ago. At least that's what I would have done. And you, shut it now. Save your strength. Die with some dignity. Isn't easy, not at all. Emphysema. Now those were balls. Đó, ông mặc áo đỏ ra, ông Attended đang a tước cả few, máu. me and my Annie. How we danced, how we twirled. Oh! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hey! Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, Ông này là tướng ở bên Nipga nè. Thì hai bên đều có thỏa thuận với nhau. Nipga để cho ông này cai trị thì ông này cũng phải hỗ trợ Nipga trong việc vận chuyển hàng hóa, vũ khí rồi. Bằng mặt không bằng lòng đó bạn. Tức là vì sự tồn tại bởi vậy nên mới thỏa hiệp với quân Nipga thôi. Nói này thì không tới đây để tán gẫu thì nó giống như nó cục xúc quá ha. Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners. Right you are. I know who you are. Believe I also know why you've come. We'll talk inside. Make yourself at home. Hey, where'd I put the bloody vodka? Uống vodka đâu. Ah, there it is. A snifter. Okay. Why not? Ha! A man after my own heart. With Foltest dead and Natalis whereabouts unknown. Bloody hell! Who's a loyal Cimmerian to drink to these days? Himself and his company? Good enough. To the matter at hand, I'm Philip Strenger. Now the blobtits round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken.
I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen? Nhìn mặt ông này là có những cái tâm sự gì lắm á. Một nơi thú vị. Quái vật tùm lum. Marshes everywhere. Exactly. Someone loses their way around here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Ông đang mất con gái á. Get to the point already. Ciri, that's why you've come, isn't it? So she was here. She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after Ciri a hard cũng hunt. tới đây, Later, I learned she'd come from the sun. đang trên đường chạy trốn đó rồi, thì kiệt sức rồi tới đây, nương nhờ vô cái ông này. Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. Có Ciri đang bỏ chạy. Ơi, mình đóng vai Ciri luôn nè. That was close. I must leave this place. She needs help. Ciri có phép chuyển xịn ha. Ciri được mệnh danh là con gái của không gian. You can calm down. Đứa nhỏ này bị sói rượt sợ quá, chạy lên cây. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Are you? Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not quite. Ciri đẹp Not ha. yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. How did you wind up here? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started Đứa down the nhỏ này trail. đi theo con đường kẹo Then I ngọt saw này a các bạn. butterfly, Kiểu and I ran như to catch cái it, phần trước video and I lần lost trước my đó, way. thì mình đã có nói về cái con đường kẹo ngọt này là để cho mấy đứa trẻ nó đi tới cái đền thờ đó, để kiểu như là đứa trẻ này nó bị hiến tế rồi, bị hiến tế cho những cái phù thủy ở vùng Perch á. Your father, why did he have you follow the trail of treats? Do you know? Because we had an app to break our fast with. I don't understand. I was naughty. Broke a jug. Stole all my milk. Cũng dã Your man ha. parents must have been angry. Mother said I should be spanked. But father said wouldn't do no good. Too many mouths to feed anyway. Đứa nhỏ Sending me làm down the trail of để treats. có cái That bình would sữa sure things. thì bắt nó đi vô con đường kẹo ngọt để đi vô đùm lầy. You and your father. Chiến tranh nó When là did you gì? leave home? Chiến tranh dẫn đến nghèo đói. And did the sun warm your face or your back? It warmed my back. So we must go east. Come, I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his Vua pack. sói. No kings among wolves. These have one. And you've seen him? Yes,
I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs. Terribly, disgustingly horrific. See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Wolves! Quick, hide! Thấy chị đỉnh chưa? You can come out now. My, you're brave. My father couldn't even do that. Mine could do a lot more. Come. Con đường kẹo ngọt này là chỉ có dẫn tới cái sự hiến tế của hiến tế cho mấy bà phù thủy thôi. Trời ơi. Wait here. Don't come any closer. But... No buts. Stay here. I must see something. Bloodshot, but still moist. He died recently. Ciri cũng đã từng được cái rồ huấn luyện thành Witcher mà. Through his tongue. Immense pain before death. Và mình nghĩ là Ciri mơ ước trở thành một Witcher. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree. Something tore his leg off. No, gnawed it off. Này là gặp người sói chắc rồi. That's horrible. Stay there and look away. What's this? Marrow's Bị hút missing. tủy à? Interesting. Let's see. His liver's gone. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tied? The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. What happened to him? He had a fall. I bet. The Wolf King got him. When did children get so smart? What will we do when the Wolf King finds us? Vậy là vua sói của em bé này thấy có lẽ là một người sói đó. I can make a blade oil. Oil? You mean like we make from rapeseed? No. A far more special oil. Dầu bôi lên kiếm để mạnh hơn. Dog tallow, wolf's Em bé này nói là dầu nấu từ cải hay là dầu ăn. The Wolf King will feel terrible, terrible pain. You're smart. How do you know these things? Did your father teach you? Not my father. My uncle. Uncle Vesemir. Wolves. Quickly! Thu thập mỡ chó. They're gone. You can come out. You cut him up bad.
The Wolf King will be angry. It's dead. But a pig here? Must be a human settlement nearby. Vậy là có một khu làng ở đây. Có một chó chưa? Chưa có một chó luôn. Yeah. Cái này thì cái ngón tay nè. Okay. Ô dầu. Đây, ngón tay nè. Ô dầu là cây màu tím phải không? Tôi đi kiếm cái lá màu tím. Do parents often send their children out to follow the sweets? Sometimes they send their children, sometimes they go themselves. Do they return? No, why would they? They've plenty to eat where the path ends. Kìa kìa, ở dưới kia có. This way, through the cave. You lead. Đủ rồi. All right, I have everything. Now for a spot where I can build a fire, and brew the oil in peace. What you doing? Greasing my blade. There. Let's see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. Vé này đang dẫn đi đâu ta? It's a bit dark. Afraid? Are you? No. What? The Wolf King, now do you believe me? I do. Hide! Boy, you really give him a drubbing. Never seen anything like it. Girl, you can come out now. Come on. You're lucky we came this way. Found someone far less fortunate in the forest. Aaron, must be. We was returning from Midcops when the brute attacked. I managed to flee, but Yaren... The little one. No details. You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. Lãnh He's chúa sure đó. to help you. Might even reward you for cutting the werewolf Cái duyên down. gặp ở đây các Very bạn. well. Lead us to your lord. Ăn đã luôn đói. Just who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child.
Well, might not be yours, the older one, but you've got to admit a likeness. That's downright striking. So, any chance for that reward? You'll not see one fucking copper. Get out before I set my hounds on you. Thì ra là thằng cha này mang Ciri về đây không phải là để cứu rồi, để lấp liếm cho cái việc mà đi tìm con của ông Nam Tước á, để lãnh thưởng, nhưng mà ông không chịu, đuổi đi. Đi tiện. Ông này cũng cô mang ha. Thank you. Con bé này, con bé nhỏ này cũng may mắn gặp Ciri đó mà. Nếu không là đi tiêu luôn rồi. Một mình đi vô rừng, thế nào cũng gặp sói gì đó. Còn nếu không may mắn mà đi tới cái điểm đền thờ cũng gặp tụi phù thủy. Chung là bế tắc, cũng may là gặp Ciri. Redka. The little girl who showed up here with Ciri. What happened to her? Gretka. She's safe and sound. Helps out in the Ông này cho con bé giúp việc ở trong bếp tới bây giờ luôn. What they decided. So I decided not to send the lass home. She's fed here. A roof over a warm corner she calls her own. She wants for nothing. What happened to Ciri? I've told you already. A topic for another time. Tức là ổng không muốn nói đâu, ổng chắc ổng lấy cái đó làm điều kiện á. No, a topic for now. Talk. That sharpness. What's your tone, Witcher? We wish to come to an agreement, do we not? Phải có thỏa thuận. Chắc là đi kiếm con cho ổng. Take it you won't give me this information for free. Sharp you are. I regret your loss. Commiserate. But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well. Con gái. I propose an exchange. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you có qua có lại. All I know. Được luôn đi. Fine. I'll help. Bây giờ phải tin nhau I'll find thôi, your family, không tin được, cũng không có thông every tin bit gì. of information you have. You have my word. Guard! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good faith. When do you see them last? They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows. What do you mean, vanished? Precisely that. I awoke one morn to find them gone. Vợ con ổng tự nhiên biến mất. Đó, cần thêm thông tin đi. I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pore through their belongings. Want me to find them or not? I do. Then let me work. Muốn ta tìm không cho người ta điều tra. And I shall go with you. The doors are locked. When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer trophy on a wall once. Do you know what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's wump on the other side of the wall? You see it there? What's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'll flay it alive. Here it is. Damn it! Jammed again. Bedchamber. Tamara's room is there. Cái cửa bị kẹt. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as they left Mình it. sẽ vô đây mình nghiên cứu. Có những cái điểm màu đỏ.
Wooden candlestick. Stem's broken. Giá để ở đèn cày. Walls a different color. Tường có màu sắc Something used to khác. hang here. That painting. Như là có một cái bức Right tranh size. hay cái gì đó để ở đây, treo ở đây thì bụi nó đóng ở khung ngoài á, giống như ở nhà các bạn treo tivi trên tường vậy. Treo bức tranh trên tường chứ lộn. Bình bông. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Ông vô đây ông cắm hoa, ông đây, ông hy vọng vợ ông về. Đây cái bức tranh này có thể treo ở đó lắm à. The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. Bức tranh này treo ở bên đây mà tự nhiên cái nhấc xuống treo bên đây để che cái chỗ này các bạn, che cái chỗ bị lủng nè, ở đằng sau cái tủ nè. Có trong đây có gì? It gets interesting. Piece of wood looks Đế like the của stem nhà of cắm that nến. candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. Cái cục gỗ đó là từ cái đế cắm nến hồi nãy á. Nó bị bể và ở đây lủng lỗ. Cái rồ đón là có một cuộc ẩu đả ở đây. Vết cào. Nicks. Hit with a heavy object. Vậy là ở trong phòng này đã xảy ra một cuộc ẩu đả các bạn. Vết máu luôn nè. Rest of the candlestick. Ồ, And vết wine rượu. stains. Somebody smashed a bottle. From Tucson. Yeah. Ervelus. Scent hasn't died. Wonder where it'll Theo cái lead me. mùi rượu. Bây giờ chúng ta sẽ lượt theo cái mùi rượu này. Damn. Trail breaks off. Could find something else though. Ồ, Spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. Ủa, ông ở dưới nữa. Well, bring out the gimp. Think the gimp's sleeping. Well, guess you'll Ủa, just ông have đâu? to go wake him up now, won't you? Could use some hair cái of the lầu. hound. Got any vodka? Kìa, cha nội kìa. Done poking around? Found signs of a fight in the room. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. That night, I was drunk. Don't remember a thing. They were gone by the time I awoke. Doubt you were the only ones in the castle. Maybe one of your men heard something? 3 times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing, not a one of them. Tức là có một vụ ẩu đả trong phòng, cái rồi suy đoán như vậy. Thì vợ hoặc là con của ông Nam Tước đã dùng cái cây nến á, cái cây giá gỗ đựng nến á, ném Whole landing smells of tên đó. wine. Tell me Thì nó bị anything about trúng vào that? vết One tường of the thủng. lads, must be. Lushes, one and all. Give your men Ervelus? Ông này ông nói là bữa đó ông bị I xỉn, might have ông không biết cái gì hết. I told you I was good and marinated that night. Giờ có cái Was it mùi matter? rượu.
Stench of wine in plenty of corn around the castle. Recognize this amulet? Giờ hỏi cái tấm bùa mà mình lượm được ha. Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? Anna là vợ của ông. None. Any witches or cunning women in the area? Pella. Old Coot lives near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her. She's only recently arrived. Ở If Anna were Midcopse to see là someone, she'd cái choose ra. the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Vậy là ngoài phù thủy ở vùng này thì có ngoài Keramet còn có một ông thầy đồng nữa. Bây giờ mình sẽ đi tới ông thầy đồng. Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumor has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and plows his goat. Not really interested in his hobbies. Just want to Thường ask fan about con the dê của amulet. mình. Thầy đồng biến thái phải. Plowing hangover. Giờ mình đi kiếm ông thầy đồng. You, white one, think your two swords could take on 40? Hey-ya! Come on now. Chơi ven là thấy không khoái giờ. Go, go. Tìm nhà của thầy đồng. Ủa, ông đó có ở cởi ngựa đi. Đua race là đua đúng không? Chắc có đua ngựa. Thông cáo tìm con với vợ gẫm vợ của ông Tước. Có 500 mấy kilo bước. Đơn vị đo ở trong game, đơn vị đo chiều dài độ dài là kilo bước. Nó bước chân đó mà con. Slow now. Run, Roach. May pox and the shits take any that be hoarding a hog. We'll get the old bugger, you'll see. Bastard deserves to hang. No. Hanging's out. Có vụ án gì đây? What do you want? Want to talk to the Peller. Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Để hỏi coi vụ What do gì. you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured Alcaries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Cái tà ác làm Told tổ Edric to trong eat ruột rowan Edric. berries. Lots Đã of bao them. Edric ăn Ever rất nhiều since lên Edric's cha. lived in the outhouse. Từ đó Edric gần như And sống he's got trong nhà hard xí. pustules all over him. Nổi đầy mụn mũ. Ok. Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in Thỏa thuận này tốt á, Yes or đỡ phải no? tốn tiền, với lại đỡ phải đánh lộn. Fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back.
Move out, boys. Có nhiều cách giải quyết vấn đề đúng không các bạn? Đâu nhất thiết là phải đánh nhau, mà là đâu có nhất thiết phải là tiền. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man. Nay, a wolf. Grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. Ô, ông này khoái ăn chân gà xả tắc lắm hay gì mà ông treo chân gà chứ khổ. Chắc ông bán chân gà xả tắc. Ông đang đợi mình luôn á. Thì là ông này cũng có nghề đó nha. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf, and thus he comes. Omens never lie. Ông này giống như một nhà tiên tri. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. Vậy là ông này làm ra nó. Tấm bùa này từ đây. It was the Peller. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. Ông nó làm ra để bảo vệ bà Anna, vợ ông Nam Tước. Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Oh, magic born of oblivion. From dark sources emerged. Magic. Can you be more specific? It is not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Tức là ông nói bà Anna đang bị cái gì ám á. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay. Peller don't know. But the spirits mà ông giấu chắc. The Peller will augur, the spirits ask. Spirits. Ông biết thiệt. Great. Fine with me. Ông gọi hồn nữa vậy. Look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than princess for finding things. Công chúa. Princess? Which princess? Ý là ông sẽ nhờ công chúa đi tìm. Princess, my goat. She's fled. À, công chúa là con dê của ông. Can we get back to the auguring? Vậy là mình biết chắc chắn là mình phải đi tìm con dê đó. Impossible. No goat. Won't work. À, con dê mà ông Nam Tước nói suốt ngày phàn con dê. Chắc chắn là mình phải đi tìm con dê về. Mình mới đi hỏi được tung tích của bà Anna chứ. Fine, I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. Lấy cái chuông để lắc dẫn dê về. Bây giờ mình đi tìm dê đây, có cái dấu chân. This way, I think. Giờ mình đi theo dấu chân ha. Tìm mấy cái này đối với Geralt là đơn giản. Another clue. Có âm thanh. Gì tùm lum vậy? Good. Dấu chân. Good. Đi vô trong kia nữa kìa. Sói. Ê, tiếng dê. Mình phải xử hết mấy con chó sói này.
về. There you are. Công chúa về, công chúa ơi. Here, princess. Phải lắc chuông công chúa đi theo. Should have known it would be stubborn. Nhìn cái cảnh này giống như trong phim hồi xưa coi phim Hồng Kông, coi cương thi á. Các bạn có từng coi không? Là ông thầy Pháp sẽ đi đằng trước lắc chuông cho mấy con cương thi đi theo. Hồi nãy giờ Gero nói gì không để ý luôn. Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là mình sẽ dẫn con dê này về nhà của ông thầy đồng. Rồi ông sẽ làm phép dùng con dê này làm phép để hỏi các linh hồn, tìm thông tin gì đó. Dùng con dê này để đi tìm thông tin. Where the hell did you go? Đấy. Đi đâu vậy ba? Công chúa đi bụi mày. Bear, bear, run, you stupid piece of shit. Quá trời. You want me to have to keep ringing this bell for you to follow? Đi nó đi. Thấy đồ ăn mà bay vô ăn. Xém nữa bị gấu ăn thịt con. Về với cha yêu kìa. Hoàng thượng đón công chúa đó, hoàng thượng. Princess, flee not from the pillar, for there are wolves about. Công chúa gặp nạn nhiệm vụ. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Chúng ta bắt đầu thôi. Can we talk about Anna and Tamara now? Know where they might be? Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. Cần một con vật sống và lấy máu của nó. Chuột. Will this do? Chuột bự dữ trời. Làm phép mà. Âm này kiểu giống như luyện thiên linh cái. Thầy bùa, thầy bùa. There is God. Blood. I see blood. Whose? No Anna. No Tamara. Just the child. Là vợ con ông thì không có ở đây. A child that lives not, yet did not die. Thấy một đứa trẻ, máu của một đứa trẻ. It's over? Is that it? That is it.
Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone, the child remains. Chỉ còn lại đứa bé, máu của đứa bé. Why, Anna's. Anna was pregnant? She was, and she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps, or ashamed, or forgetful, or perhaps he had no wish to remember. Tức là bà Anna đã có thai và bị sảy thai rồi các bạn. Bởi vậy đứa bé bị trong bụng của bà Anna mất á, thì nó kiểu như nó tồn tại, nó tồn tại ở dạng linh hồn, tức là nó không có siêu thoát. Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Ông đó, ông Nam không có kể. Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. Ông Did Nam Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for who. Ông đã nóng tính, No doubt makes his temper even chè. fouler. But did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. Công chúa đến liếm tay của những người của bà Anna, thì công chúa này chỉ đến gần những người đang chịu đau khổ, tức là bà Anna đang sống trong đau khổ các bạn. Chỉ có thể là chuyện gia đình của bà Anna không có hạnh phúc, và nếu mà có vụ ẩu đả thì mình nghĩ là ông Nam Tước này ông say xỉn, xong rồi ông đánh đập bà vợ của ông, dẫn đến sảy thai, và vợ ông mới quyết định là bỏ đi. Hợp lý và logic rồi đó. Vấn đề bây giờ là đứa bé nè, bị ném xuống một ngôi mộ không có nghi thức hay tang lễ, và nó đã tỉnh dậy. Bây giờ đứa bé đã trở thành một cái con quái vật rồi. Catch the botchling. The botchling will help lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Tức là bây giờ đứa con của ông Nam Tước á, con của bà Anna bị mất á, thì chôn trong một cái huyệt nào đó, nhưng mà nó bị dính lời nguyền, nó trở thành một con quái vật các bạn. Thì bây giờ ông thầy đồng này ông kêu là cây rồ chính là người giải được cái lời nguyền đó, và ông cần máu của con Perch đó. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself though. Witcher chưa từng làm á, cái rồ chưa từng làm. And give it a name. Phải đặt cho nó một cái tên. The ritual of naming. Nghi lễ đặt tên. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask and it will answer. Seek and it will show you the way. Tức là bây giờ đứa trẻ đó nó chưa có tên tuổi gì hết, mình phải làm một cái nghi thức đặt tên cho nó, và mới cho nó một cái tên, kiểu như là cho nó một cái danh phận nào đó, thì nó mới giải được cái lời nguyền đó. Lúc đó nó mới nghe lời mình, và khi đó thì cái rồi sẽ hỏi là dẫn đến đường, dẫn chỗ đến mẹ của nó vậy đó, kiểu như vậy các bạn. Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefathers' Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefathers' Eve this year. We'll find a way.
the site. Thôi đi làm đi. Whatever I do, Thế I là gotta ông cần find the máu botchling của con first. Goblin này Seek it at để midnight. ông làm Near phép the grave that hóa lies giải empty. If what you say is true, hận the thù gì Baron đó ought to của know người where sống that và người grave chết, is. giống như vậy đó. Bây giờ mình sẽ đi tìm nhìn mình xem cái danh mục quái vật để mình viết về cái con Goblin cái nào. Đâu? Đó, quái vật bị nguyền. Đây, Goblin đó, đứa trẻ các bạn. Đây, dầu vôi kiếm, dầu kháng quái vật bị nguyền, phép AC. Một con Goblin là xấu xí cũng giống như bão không chẳng có tí nào. Nói gì má, nói gì gớm. Goblin có lẽ là những sinh vật kinh tởm nhất mà một Witcher có may mắn gặp được. Những thai nhi bị ruồng bỏ hoặc là bị mất trong bụng mẹ, không được chôn cất tử tế. Chúng có vẻ ngoài của một bào thai bị phân hủy một phần, thân xác chưa thành hình, được trộn lẫn với sự thù hận. Lời nguyền nhanh mạnh hơn chút. Lời nguyền của Goblin có thể được hóa giải bằng cách biến nó thành Leprechaun, một loại thần hộ mệnh trông coi bếp lửa của gia đình mà nó chưa từng có, trong một nơi mà nó không có cơ hội được gọi là nhà. Thôi, nói chung là cũng không hiểu gì hết. Bây giờ đi về gặp Nam Tước. Hãy nói cái việc này cho ông nghe, và muốn ông xác nhận cái việc là có phải là tại ông, Not so fast, Roach. vợ ông đã đánh vợ ông không, và sảy thai. Nghi lắm. Lightning strike. Đứng kế bên tao đi, mỗi lần đi kêu hoài mệt quá. Đó ngáo nữa. Let's go. Khổ sở với cái con ngựa này. Castle's on fire! Probably so hungry he's eating his own snot. Run! Cái kia. Not just now. Sweet mother. Sweet mother. Hide. Lâu đài bị cháy rồi mày. Watch it, you clod. Set the stables afire. Oh! Lâu đài quá mình cứ bị cháy. Calm him down. Fight. Stinks of this guardian corpse to me. Oswin. Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Ôi, mặt này kì. You blind? Bị lỗi. Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no Nam prisoners. Tước lại đang My nổi brother's điên. in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. Của người chứ. Hurry now, quick! Looks like rain. Damn it, lots of smoke. Gotta hurry.
đâu. Cứu nữa. Đâu má. Cha nội này khủng à. Xịn, ông đốt chắc luôn. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about Chính right? xác luôn. They ran from you, didn't they? Lying prick! Đúng cho ông tỉnh rồi. Nhậu hả mày? Xỉn mày hả mày? Xỉn thì đánh đập vợ con, xảy hai luôn. Giờ hối hận hả mày? Tại vì còn đốt nhà nữa chứ. Quá trời quá đất. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna? That's another story. She always knew how to spark my ire. À, có nghĩa là đã đánh vợ đúng không? Chưa có đánh con nhưng mà đánh vợ. Tại sao? How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Có đánh con mình không? Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Thế ông này ông cũng hay đánh vợ của ông. Thì Geralt mới hỏi lý do tại sao. Thì ông lại nói là bà chọc tức ông. Còn con gái thì ông rất là thương, không bao giờ mà ông đánh con ông. Nhưng mà ông cũng không hiểu tại sao là con ông lại bỏ đi. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Tức là ông biết vợ con ông bỏ đi chứ không phải là bị mất tích các bạn. Ông nhờ mình tìm. Ông muốn giấu cái việc vợ con ông bỏ đi là để ông giữ thể diện cho ông. Ông làm mất thời gian của Geralt. Họ chạy trốn như thế nào để xảy ra chuyện gì? Họ không chạy trốn chứ nằm ép họ đi. Thông cảm cho ông chút. Ông nhưng mà phải nói cho ông tỉnh. Họ không chạy trốn. Gotta admit I do think you're a prick. Not because you couldn't control them, but because you drove them away. What? Don't play the idiot. You gave them no choice. Anna and I,
It wasn't as it seemed. Seems. Rồi, sẵn sàng nghe ông kể chuyện đây. Tell me what happened. Nói The thật truth nhé. this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Là bữa hôm đó là không phải ông đến chợ, giờ ông lấy đồ đập vô ông xỉn, ông say xỉn 3 ngày liền. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. Hay trong cái lỗ. Tomorrow present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Như là con của ông đã chứng kiến được cảnh cha mẹ đánh nhau, buồn bỏ đi luôn. What happened next? Next, it only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Chia Seen sẻ a lot of dead in my time, but that must have been hard. thông chút chứ ha. Unspeakably so. My legs gave out. Saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But Thì compared là to ông this, đã đi chiến trường nhiều năm. all that was a rabbit's Ông đã prick thấy I được was bao on a nhiêu cái great cảnh oak. tồi tệ của chiến tranh, The những guilt cái cảnh trước mặt is của lúc all đó. mine. We don't know that yet. Trước The đứa amulet and con the của bé war could bỏng be bỏng. linked somehow. Đó là cái cảnh Maybe the fact that she lost it. kinh khủng nhất mà ông đã từng chứng kiến trong cuộc đời của ông. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just Chính like ông là that. người đem Damn đi chôn. you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. Đúng là That không có một child cái had lễ been nào my hết. dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what?
Details you don't need to know. There's a bond of blood between this creature and your wife and daughter. I can use that bond to find them. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Vậy là có hai cách để giải cái lời nguyền này. Cách thứ nhất á, là cùng với ông Nam Tước này đi lấy cái kiểu như đào mộ đó, đào lên để đem trước cửa nhà chôn lại và làm một cái lễ. Thì khi đó cái con Perch nó sẽ biến thành một con Lubber gì đó quên rồi. Thì con đó nó sẽ là trở thành một cái linh hồn các bạn, linh hồn dẫn đến những cái người, kiểu như dẫn đến vợ con của ổng, những người mà có huyết thống chung với nó sẽ dẫn đường đi được. Cách thứ hai là phải giết cái con Perch đó và mình sẽ lấy máu của nó đem về cho ông thầy đồng bán chân gà xả thác đó. Ổng sẽ làm phép, nhưng mà ông Nam Tước ổng năn nỉ là thôi dùng cách một đi, nó đã ấy một lần rồi thì bây giờ đừng có ấy nó nữa, mình phải làm nghi lễ lại cho nó. Thôi bây giờ mình làm lần đó nha. Cách một. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Đi luôn đi. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Bây giờ chúng ta sẽ đi. A bit further. Follow me. Đi đào em bé lên. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Here's the spot. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. Good. Nhây. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Look! Xấu thiệt. Take it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets down restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Mình sẽ dùng cái phép AC để có miên để giữ cho nó bình tĩnh, và lúc này đang bình tĩnh thì sẽ ẩm nó về tới cái ngưỡng cửa nhà để ông chôn lại để xấu đi. Chuẩn bị cái phép AC trước. Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck.
scent attracted them. Do something! Not bad. Pissed, take me! It's thriving something fierce! Can't hold it! Calm it somehow! Oh. Quiet now. But what do you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Bôi dầu kháng ma, ghét nó còn màu quá. Coming. Need to hurry. On with it! I'll not wait till they devour us. Yeah. Chosen a name? No. So think of one. It's important. It's a girl. What would Anna have named her? Đặt tên cho em bé đó nha. What now? Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee, Daya, and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. Nhưng có danh có phận. What now? In 1 day's time, Daya should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this. Hối hận lắm rồi đó. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But no buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again.
bỏ sót gì không? Không nha. Bây giờ có lẽ mình phải ngồi thiền 1 ngày 1 đêm đó. Ủa sao trời sáng vậy? Bây giờ mình sẽ triệu hồi cái con Lurkin lên. Nửa đêm. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. Sẽ dẫn mình tới cái nơi mẹ và là chị gái của nó. Winds howling. No! Cốt truyện hay ha. Fucking shit! Có những chuyện mà lỡ làm sẽ hối hận suốt cuộc đời, giống như ông Nam Tước này. Ông say xỉn, ông đánh vợ đánh con, thì trong cái cơn say đó thì đâu có biết là mình sai, thì khi đó thì lại vô tình làm cho vợ mình bị sảy thai. Cái điều ông đang đi làm nhiệm vụ nha, không có chấm người thi hành công vụ nhé. Tới một ngôi nhà chưa nữa, không phải. Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. Nó dẫn tới đây. Này có dấu chân ngựa. Horseshoe. Móng No ngựa. way a pitch burner could afford a horse. Gì đây? A bracelet. One of them Chiếc must have vòng dropped tay. it. Của bà vợ chắc. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Nhà quần áo kìa. Clothing. They change in here. Both were here. Là họ đã I'm thay going quần the áo right ở đây. way. Đi vô trong nhà xem có gì không. Wants to show me something more. Ồ, đi tiếp hả? Hồi nãy đi luôn đi cha. Gì vậy? Bạn chạy chậm quá bạn ơi. Bạn bay chậm. Rồi tới ngã ba quẹo trái và phải nè. Phải ha. Bạn đi đường nào mà ít có quái vật được không? Con này nó nổ quá. Necrophages had a field day.
Still worth a closer look. Not good. Đi con ơi, nên kiểm tra xác ngựa. À, con ngựa này có liên quan đó. What do we have here? Bones have been here a while. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Lại có móng vuốt nữa. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? À, tức là con ngựa này là con ngựa đã chở vợ con của ông Nam Tước đi nè. Head torn clear off. Takes incredible strength. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised them. Hope they got away. Hai người họ bất ngờ bị tấn công. Trail goes on. Thấy là Good thing it doesn't end here. Nhưng mà con này nó dẫn đường đi thì cũng còn cơ hội. Tới một thị trấn, tới một ngôi nhà này. Ngôi nhà này quen, có đi ngang qua rồi vậy. Họ đã tới đây. A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Có người mà. Who's that? The room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for two women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. Con nít không biết nói dối. Sorry. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. Where'd the girl go? Her son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is, hi. She's to my brother's place in Oxford. Cô ấy đang ở với em trai Mrs. Anna. phu nhân Anna thì là chuyện khác. Though anywhere's better than the crow's perch with a baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. Con gái của ông Nam Tước thì hiện giờ đang rất là an toàn, là Tamara đó, đang ở Oxford cùng với em trai của cái ông ngư dân này. Còn bà vợ thì có vấn đề gì đó rất là căng nha. What happened to Tamara's mother? We're like this.
với con người. Trời lạnh và tối mù như dưới âm tinh, không thể thấy gì trước mặt dù chỉ cách vài thước. Trăng lên cao, hai người họ chưa đến. Bắt đầu lo là họ đã bị con quái nào đó vồ mất rồi. Nhưng cuối cùng thì hai người cũng đến rồi. Chúng tôi đi về hướng bờ sông. Đột nhiên một cơn gió mạnh thổi lên bất thình lình. Cứ nghĩ nó đã thổi bay đầu rồi, và lũ chim chết tiệt ngang đàn bọn chúng bay ra khỏi rừng quằn quát ầm ĩ. Phu nhân Anna thét lên, cúi gập người xuống. Tiểu thư Tamara thì quỳ xuống nắm lấy tay bà ấy. Lúc đấy tôi nhìn thấy những vết sẹo trên tay bà ấy rực cháy. What marks? Những vết sẹo là những vết bỏng bởi dấu sắc nung ở trong lòng bàn tay, giống như dấu đóng cho gia súc. Vâng, nhưng chúng không giống như những vết cháy sạm đen nóng. Chúng nóng đỏ và phát sáng như đang bốc cháy, giống như là bị ém rồi. Sau đó đã xảy ra chuyện gì? Trời mù mịt hơn lúc trước, cứ như thể là có ai đó đã che hết cái vì sao vậy. Lũ dế bỗng nhiên im bặt, rồi từ trong rừng tiếng gầm vọng ra. Trán tôi vã mồ hôi, và còn chưa kịp định thần thì một con quái vật nhảy sổ ra khỏi rừng, to như cái nhà kho, với sừng và đôi mắt cháy rực như than hồng. Vì tôi nghĩ quả này tôi rồi. Con quái vồ lấy con ngựa của phu nhân Anna xé toạc đầu, rồi vác phu nhân vào trong rừng. Hai con ngựa chúng tôi của tiểu thư Tamara phát hoảng phóng như điên về phía trước. Đó là lý do duy nhất chúng tôi thoát được. Tiểu thư muốn quay lại cứu mẹ, nhưng vợ tôi đã cản, nói rằng cô ấy chết ngoài đó nếu đi một mình. Tiểu thư Tamara mới chịu nghe theo. Tức là có một con quái vật đã bắt bà Anna đi, và hai ông này với lại đứa con gái của Tamara đó may mắn thoát chết là tại vì may mắn thoát khỏi con quái vật đó là tại vì ngựa của họ sợ quá phóng như điên. Vậy tại sao ông lại phải liều lĩnh giúp họ? Tôi đã mắc nợ tiểu thư Tamara 3 mùa trước. Một cơn sốt suýt lấy mạng con trai tôi. Chúng tôi nghĩ thằng bé tiêu rồi. Nhưng mà tiểu thư biết chuyện, đem chúng tôi thức ăn, thuốc chữa. Mạng cả nhà tôi còn rẻ hơn bùn đất mà tiểu thư vẫn cứu thằng bé. Không có gì thú nhận được. Sẽ chẳng bao giờ dũng cảm để giúp họ, nhưng vợ tôi bảo lúc chiến tranh và loạn lạc thế này là lúc mà con người trở nên độc ác. Chúng ta còn phải đáp trả cho lòng tốt bằng lòng tốt. Những kẻ chỉ đứng nghiêm nhìn cũng độc ác không kém. Đúng rồi đó. Anh cưới được một người vợ khôn ngoan đấy. Đáng tiếc là cuối cùng chúng tôi cũng không thể cứu được phu nhân Anna. Thanks for your help. Vậy là Tamara thì đã ok. I'll do what I can to see that she is. Còn bà Anna thì nghe có vẻ hơi bi quan. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. Nghe có vẻ bi quan nha, bà Anna. Mình tạm thời ngưng cái video đây các bạn. Video lần sau, video hôm sau á, video tiếp theo thì mình sẽ tiếp tục nhiệm vụ đi tìm vợ con cho ông Nam Tước Đẫm Máu. Hy vọng là sẽ có những cái thông tin gọi là tốt, những thông tin tốt cho ông Nam Tước về vợ của ông ấy. Chứ nãy giờ mình nghe những cái manh mối mà mình có thấy là rất là bi quan luôn. Thì vợ ông bị con quái vật đưa đi sâu vào trong rừng kia kìa, đưa đi sâu vào trong rừng. Còn cô con gái thì ok rồi, cô con gái thì an toàn rồi. Cô con gái thì đã đến sống ở vùng Oxenford cùng với em trai của ông ấy.
Thì trong cái video ngày hôm nay thì gần cuối video á, khi mà nói chuyện với người ngư dân này nè, thì mình thấy một câu rất là hay của vợ của ông ngư dân, là trong cái thời buổi loạn lạc như thế này thì phải đối tốt với nhau bằng lòng tốt. Chứ mình nhớ tới cái lúc mà dịch Covid các bạn, khi đó đúng là người dân hỗ trợ nhau rất là thương luôn, hàng xóm láng giềng hỗ trợ nhau rất là lần đầu tiên trong cuộc đời. Cái dịch này nó kinh khủng các bạn ha. Hôm nay xin chào tạm biệt các bạn. Video cũng xin kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.